mừng quý thầy cô trong ban giảng huấn lớp trọng tài Taekwondo SEA Games 31 Hà Nội, Việt Nam. Xin nhiệt liệt chào mừng các quý vị đại biểu, các vị khách quý cùng các quý thầy cô huấn luyện viên Taekwondo về tham dự lớp tập huấn trọng tài SEA Games 31 tại nhà thi đấu Tây Hồ, Hà Nội. Welcome all the honorable guests, teachers, and coach to the training sessions in Hanoi today. Về dự lớp tập huấn, ban tổ chức trân trọng giới thiệu có ngài Kim Sông Chu, trưởng ban kỹ thuật Liên đoàn Taekwondo thế giới. Có ông Hồ Anh Tuấn, trọng tài quốc tế trường bộ môn Taekwondo Hà Nội. Có ông Đào Phúc Thế, trọng tài quốc tế giảng viên lớp tập huấn. Có ông Lê Minh Khương, trọng tài quốc tế giảng viên lớp tập huấn. Một lần nữa xin nhiệt liệt chào đón lớp tập huấn Taekwondo trọng tài SEA Games 31 Hà Nội, Việt Nam. Sau đây ban tổ chức trân trọng kính mời ông Kim Sông Chu, trưởng ban kỹ thuật Liên đoàn Taekwondo thế giới có đôi lời phát biểu với lớp học. Hello everyone. Thank you so much for having me here. Rất cảm ơn vì mọi người đã có mặt ở đây ngày hôm nay. It's great to see all the Taekwondo people with the dobok, and I'm very pleased. Tôi thấy thật tuyệt vời khi mà có rất nhiều các vận động viên, các thầy ở đây, tất cả đều mặc bộ đồng phục Taekwondo, tôi thấy rất là đẹp. Thank you Vietnamese Taekwondo Federation for having me, for inviting me here. Rất cảm ơn Liên đoàn Taekwondo Việt Nam đã mời tôi tham dự buổi tập huấn ngày hôm nay. I was the referee in 2012 London Olympic Games, as well as 2016 Rio Olympic Games, and I was a referee chair 2020 Tokyo Olympic Games. Tôi đã từng là trọng tài Taekwondo quốc tế vào những năm 2012, 2016, 2020 tại các kỳ Olympic. We had a very successful Tokyo Olympic Games in 2021 under a very difficult situation. Chúng ta đã có một kỳ Olympic Tokyo 2021 rất thành công dù cho hoàn cảnh dịch bệnh khó khăn. Now I am Technical Commission Chair for World Taekwondo Federation. Hiện tại tôi đang là trưởng ban kỹ thuật của Liên đoàn Taekwondo thế giới. Under the direction of Dr. Jung Won Cho, President of World Taekwondo. Under the direction. Dr. Jung Won Cho is the President of World Taekwondo. Với sự tham dự của Chủ tịch Liên đoàn Taekwondo thế giới. He gave me the direction to make our sports more dynamic, more exciting. So we come up with these new rules, a best of 3 round system. Ông ấy chính là người đã giới thiệu và đưa vào sử dụng bộ luật
best of three, điều ba thảo luận. We have already tried in Puerto Rico Open, Canadian National Championships, also in Pan Am Championships, and we have very successful positive feedback. Chúng tôi đã sử dụng luật mới này ở trong rất nhiều các giải quốc tế và luật này cũng đã trở nên rất là phổ biến và được mọi người đồng tình. And we are going to apply these new rules in Loma GP in June, beginning of June. Chúng tôi cũng đang dự định là áp dụng những bộ luật mới vào Grand Prix Roma. Yes. So I'm going to share with you about these new rules. So please pay attention. And I'm also gonna go over some of the hand signal, because to be good referee, you need to have very sharp and strong hand signal. It's very, very significant, very important. Sau đây tôi sẽ phổ biến một số luật mới và quan trọng nhất đó là những phần về khẩu thủ lệnh, vì các trọng tài sẽ cần những khẩu thủ lệnh mạnh mẽ, dứt khoát. And I also will give you time to ask questions if you have any questions. Nếu như các bạn có bất kỳ câu hỏi gì thì tôi sẽ dành thời gian cho các bạn để đưa ra những câu hỏi cho mình. Okay, I'm going to has to have clear understanding about the control penalty. So in last year, 2019 World Championship in Manchester, we had 7 courts going on at the same time. 7 different courts. Vào 2019, vào giải đấu năm ngoái thì chúng tôi đã có tận 7 khóa để huấn luyện cho các trọng tài, vì các trọng tài rất cần hiểu rõ được về các luật để biết những vi phạm của vận động viên khi mà thi đấu để có thể tính điểm một cách phù hợp. So it is very, very important that referees have consistency on calling control penalty. Và điều này yêu cầu các trọng tài phải có những quyết định rất là công tâm. We are going to go over decision of superiority. Now we don't have golden round. Every round must have a winner. Hiện tại thì với luật hiện hành, chúng ta sẽ không có luật cái chết bất ngờ hay bàn thắng vàng, mà chúng ta sẽ phân định thắng thua chỉ có 3 hiệp thôi. And knockdown procedures. Và những luật liên quan đến hạng mục. And video replay, IVR. Và liên quan đến IVR, công nghệ băng ghi hình. Now the coaches are very, very educated. So some of the Olympic coaches, they have lots of knowledge. So if referees does not have good knowledge, it will be very, very difficult to manage the match. Hiện tại thì như chúng ta đã biết thì các huấn luyện viên là những người am hiểu rất rõ về luật taekwondo, cho nên trọng tài cũng sẽ phải có được một kiến thức về taekwondo rất sâu đậm để có thể điều hành trận đấu một cách tốt nhất. Competition area, we have 2 different types, square shape and octagon shape. But now we mainly use octagonal shape, like right here. Hiện tại thì có 2 tiêu chuẩn sân thi đấu, đó là sân thi đấu hình vuông và sân thi đấu hình lục giác, bát giác. Thế nhưng chủ yếu như bây giờ trong SEA Games 31 thì chúng ta đang sử dụng bát giác đài. So competition area, and there's a safety area. Okay, so the longest part will be 8 meter by 8 meter, including the alert area, which is the yellow colored area. Chúng ta có các vùng thi đấu và các vạch giới hạn. Khoảng cách giữa 2 vạch giới hạn đối diện nhau thì tối đa là 8 mét.
và vùng vàng rộng 3,5 mét. This is called the yellow. I'm sure that I'll be also the technical delegate for the SEA Games. So this area should have kind of like a yellow colored area. This is 60 centimeters thick, 1.6 meter. We need to paint it or put the tape around. Because Hiện tại chúng ta cần phải có một cái vùng vàng để làm một vùng giới hạn, thì cái này ngày mai thi đấu sẽ sơ hạn hoặc là có. There's main 3 reasons. It's good for the players to give them alert. When they step onto the yellow area, you give them alert. You are very close to going out of the boundary line. Nên có vạch vàng như vậy thì như thế sẽ giúp cho vận động viên biết là mình đã ở vạch giới hạn hay chưa. Also, the center referee need to officiate using this alert area. Và điều này cũng sẽ giúp cho trọng tài kiểm soát trận đấu tốt hơn. We don't want to be too close to the competitors. We want players to shine, not the center referee. Tất nhiên là chúng ta cần mọi người sẽ chú tâm vào màn trình diễn của các vận động viên chứ không phải là trọng tài, cho nên là việc điều tiết không gian sân thi đấu sẽ rất là quan trọng. So number 3 reason is for the media. It looks very nice on the TV. Olympic Games, we have seen every 1 second there's a delay. $100,000 waste. Và khi lên hình thì một cái sân thi đấu tiêu chuẩn với giới hạn như vậy sẽ đẹp hơn. So outside of this yellow is boundary line. If you step out, you call that crossing the boundary line. Và bao quanh bên ngoài vùng giới hạn sẽ là đường giới hạn. Cái đường giới hạn này nếu mà bước ra ngoài thì sẽ bị trừ điểm. I'm not going to go over all the details because I want to focus on the new rules. Hiện tại thì tôi sẽ lướt qua phần này vì tôi muốn tập trung nhiều nhất vào các bộ luật mới. Yes. So typical setup like this, octagon shape. And then if the outer line is coming out like this, we should take over here. So we don't have anything sticking out. Yes. Với hình dạng của chiếc thảm như thế này thì chúng ta nên làm cho những cái này hoặc là dán băng dính lên để không có những phần chia ra như thế này. Rồi chúng ta sẽ có những đường thẳng và không có ba viên. Also, when I make a decision, the review jury make a decision. It's very important to have clear boundary line so they can make a decision quickly. Và với một cái đường giới hạn thẳng và không có ba via thì sẽ giúp cho giám khảo trọng tài giám khảo video sẽ xem lại video một cách dễ dàng hơn và có những quyết định chính xác hơn. So usually when the center referee start a match, we wait on this area, and when you enter, you go to the center, and then you come here. Check the low start, and then there you go. Very simple hexagon, but clear. Then you should stay away, closer to the alert area, not outside, just the inside of the alert area. Yes. I think everybody understands this part, right? But when the action is happening here, closer to the alert area, center referee should get closer. Okay.
Mọi người có nhìn thấy không? Nhìn đó. Usually, center referee will manage the match, this area. But when the action is closer to the boundary line, two player, you should get closer. So if one steps out, declare kind of right away. Những lúc nào mà hai vận động viên đang có những động tác để kỹ thuật để thì trọng tài phải đứng gần hơn và khu vực của hai vận động viên để quan sát và kịp thời ngăn nếu như là có một vận động viên phạm luật. This is very important. And when one player steps out, you must khi mà một vận động viên rời khỏi vạch giới hạn thì trọng tài phải đứng gần ngay lập tức cardio và ngăn vận động viên ở trong vẫn còn ở trong thảm thi đấu lại để Or block with your left arm and you give come chop. Come chop. 1, 2. và xử phạt. they cannot go to the center. Sau khi xử phạt thì vận động viên chỉ được vào thêm 1 mét. Okay? Is that clear? This is very important. When they cross the boundary line, you cannot, after you give the counter, you cannot bring them to the center. They must resume about 1 meter from the boundary line. Sau khi bị xử phạt thì vận động viên chỉ được đứng 1 mét cách đường giới hạn chứ không được đứng ở giữa của sàn thi đấu. If player goes to the center, you must indicate. Go resume the match. And then when they come back, start the match. Nếu như vận động viên mà đứng không đúng chỗ thì trọng tài phải điều khiển vận động viên đứng vào đúng vị trí và sau đó mới được bắt đầu lại trận đấu. So I think I'm louder than all of you guys. Thầy bảo nói to hơn. From fist. Clear! It's too high. Everybody too high. So close. Tay mọi người đang để tay cao. Like a knife hand. And elbow must be straight. And relax your shoulder. Cánh tay phải duỗi thẳng. Give power to end of your finger. Clear! Dồn lực vào mũi bàn tay. And then from open hand and your body going back. This way, not this way. Okay? So elbow pointing forward. Khi rút tay thì Same direction. cử tay sẽ hướng về phía trước, Never like this. không hướng sang ngang. So just by looking at your cardio and 계속 hand signal, I can tell you were experienced. So try to practice. Always declare cardio with elbow pointing forward. And 계속. Not short. Clean motion. Yes. Đừng làm ngắn quá. Very good. Duration of contest. 3 rounds of 2 minutes each. Luật thi đấu 3 hiệp, mỗi hiệp 2 phút. So, like I said, we're not gonna have a golden round with the best of 3 system. Như tôi đã nói thì luật hiện tại thì sẽ không có luật bàn thắng vàng. So duration of each round, maybe I'll just add 1 minute, 3 rounds, 1 minute 30 seconds, 3 rounds, 2 minutes, 2 rounds, or 5 minutes, 1 round, with 1 timeout for 30 seconds to each contestant. Usually, this is for para, 5 minutes, 1 round. Go ahead. Thường thì luật thi đấu có thể được thay đổi thành 1 phút cho mỗi hiệp đấu với 3 hiệp đấu, 1 phút rưỡi mỗi hiệp đấu với 3 hiệp đấu, 2 phút mỗi hiệp đấu cho 2 hiệp đấu và 5 phút cho 1 hiệp đấu với thời gian nghỉ 30 giây. In principle, we need to do 2 minutes
3 rounds with 1 minute break. But for cadet, we can do 90-second 3 rounds with 1 minute break. Hiện tại thì chúng ta sẽ sử dụng 3 hiệp, mỗi hiệp 2 phút và giữa các giờ nghỉ giữa các hiệp là 1 phút. For the best of 3 system, the winning a first round is very, very important. Với luật mới này thì việc chiến thắng ở hiệp đấu đầu tiên là rất quan trọng. So, in the traditional format, the athletes are waiting until their round. They kind of take it easy, feeling each other for first and second round, and they start fighting their third round. Sometimes last 30 seconds. They don't fight until last 30 seconds of their round. Với luật cũ thì thường là các đối thủ sẽ thăm dò nhau trước vào hiệp 1 và hiệp 2, và có thể là mãi đến 30 giây cuối cùng của hiệp 3 chẳng hạn thì họ mới thực sự là giành điểm. So this can create very, very boring matches. Những trận đấu như vậy thì thường sẽ rất là nhàm chán. But for the best of 3 system, most players winning a first round, if they win the second round, they are the winner. They don't need to go to third round. So winning a first round is very, very, very important. So the player's mindset is different. Với luật mới đó là đánh 3 hiệp thắng 2 thì thắng, thì điều này sẽ giúp cho các vận động viên chú ý đến từng hiệp đấu một, và hiệp 1 là rất quan trọng. Nếu như chiến thắng được hiệp 1 thì tinh thần sẽ rất là tốt. I'm going to go over more details later on. General weighing. If competition is tomorrow, we usually do general weighing today, 10 a.m. to 12 p.m. 2 hours time slot. Với các vận động viên thì khi mà cân vận động viên thì sẽ phải cân một ngày trước khi thi đấu. It's very important. If weighing starts from 10, must end at 12. You cannot say I did my weighing at 11:30, so fail the first one, and I want to do my second one because I did first one at 11:30, so I can do at 1:30. You cannot do that. Và thời gian của việc cân vận động viên sẽ nên là từ 10 giờ đến 12 giờ, không có trường hợp là muộn hơn. Within 2 hours time slot, very important. Thì trong 2 tiếng thôi. For random weighing, which is, let's say, competition is starting today at 9 a.m. The random weighing will start 8 a.m. today. Bốc thăm ngẫu nhiên trước 2 tiếng trước giờ thi đấu. This is for the safety of the player, because some player weigh in -80, pass, and next day he can weigh 87 kilo. Some athlete gain 10 kilograms overnight. This is very dangerous. Có những trường hợp mà các vận động viên tăng cân chỉ sau một ngày. Ví dụ như hôm trước đo được dưới 80 cân, nhưng hôm sau lại lên tận 87, 88 cân. Thì điều này sẽ rất đáng lo ngại cho các vận động viên. For random weighing, if random weighing starts at 8, everybody must be there at 8. Mọi người phải đúng giờ. We don't have time slot. Chúng ta không có một cái khoảng thời gian nào cả mà phải chính xác thời điểm. We do the draw, and you are selected. If you're not there, you are disqualified. Nếu như không có mặt tại buổi bốc thăm ngẫu nhiên thì coi như là bị loại. We had some athletes not educated, coaches not educated, and he passed general weighing, and next day he had big breakfast, and then he got selected for random weighing. Of course, he will fail. Ví dụ như có những ông mà ăn sáng rất nhiều, không hiểu về thuật, mà lại hôm sau lại ăn sáng rất nhiều để lên cân, thì điều này không được phép và sẽ bị đánh loại ngay. Very, very uneducated
and not very smart. Điều này là nghiêm cấm. It actually happens, so this kind of education is very, very important. Các bạn hiểu được điều này rất quan trọng. So the land domain is 5% tolerance of your weight calories. So if you are minus 80 kilo, I believe it's 84. It's not the weight you weighted for your general weight. It's your weight calories plus 5% is allowed. Mỗi vận động viên thì chỉ được phép có giới hạn thay đổi cân nặng vào khoảng 5% so với hạng cân của mình. For juniors and of course cadets, they must have covering underwear. They cannot weigh in nude. It's a must. Đối với thiếu niên và đối với giải thiếu niên và giải trẻ thì cần mặc đồ lót ở bên trong để cân. It's the rule. So when you become international referee and then your assignment is doing weighing and you ask junior player to take off your clothes, you have a problem. Never. They must have a covering, underwear on. Đây là luật quy định với giải trẻ và giải thiếu niên phải mặc đồ lót để được cân. That's why we give 100 grams allowance. Được thưởng một lần. So general weight, you have second chance. If you fail first one within that 2-hour time slot, you can have second chance. Or land weight, if you fail, you are finished. No second chance. Với việc cân vận động viên thì mình có thể có một lần đến đúng giờ cân. Sau nếu mà thất bại thì sau 2 giờ thì được phép cân lại một lần nữa. Nhưng đối với bốc thăm thì mình chỉ có được một lần thôi. For recap, weighing recap, for general weighing, all contestants must to do general weighing for all categories, including heavyweight. Này thì tất cả các vận động viên ở tất cả các hạng cân đều sẽ được cân nặng, trừ hạng cân nặng. For the land weighing, approximately 20% of total contestant for the weight categories. But we don't need to do it for heaviest division. Hạng cân cao nhất thì he doesn't know taekwondo, so maybe very difficult for him to translate. Sorry? Yeah, for land weighing, the heaviest weight, no need to do it. Like if you are like plus 80 for Olympic weight division or plus 67 for female, they don't need to do land weighing. Nếu như mà bạn vượt mức hạng cân nặng, ví dụ như là dành cho nam là trên 80 cân và cho nữ là trên 60 cân thì càng nặng tốt, và trên cái mức đấy thì vẫn không có tốt. Because heavyweight, we don't look at their overweight. We only look at underweight, so they don't need to do. They can eat whatever they want. Tôi muốn các vận động viên giữ thể chất của mình khỏe nhất, cho nên là chúng tôi chỉ lo ngại về việc vận động viên thiếu cân thôi, chứ còn cân nặng thì nó là một vấn đề tốt. So usually the day before competition, general weighing between 10 to 12, like I mentioned. Thời gian cân cho vận động viên là từ 10 giờ sáng đến 12 giờ trưa sẽ kết thúc. For land weighing, the morning of the competition, if competition starts at 9, we usually start from 8 o'clock sharp. Đối với việc bốc thăm ngẫu nhiên thì giờ cân sẽ bắt đầu từ trước 1 tiếng. Ví dụ như là trận đấu bắt đầu từ 9 giờ thì bốc thăm sẽ bắt đầu từ lúc 8 giờ. Duration is 2 hours. Và kết thúc trong vòng 2 tiếng đồng hồ. For land after random selection, so there's no time slot. If you're not there, you fail. Và đối với bốc thăm ngẫu nhiên thì sẽ cân ngay lập tức
trong thời điểm đó. You have 2 attempts for general weight, random weight just once. Bạn sẽ có 2 lần để cân trong việc bốc thăm bình thường và chỉ có 1 lần cân trong nội dung bốc thăm tự do. Không đương nhiên. General weight, minimum and maximum limit, we check. So if it's minus 68 kilogram division, under is over minus 58 and under minus 68. So we look up and down. Của các bạn nên các bạn có thể nhìn trên màn hình và hãy cố gắng giữ cân nặng của mình trong khoảng cho phép. For land weight, we only check the maximum weight. Đối với việc bốc thăm ngẫu nhiên thì cố gắng không vượt quá chỉ số cân nặng cho phép. For general weight, taping is not allowed. You cannot do taping. Và các bạn không được quấn các dụng cụ bảo vệ. For random weight, taping is allowed because you have competition. Với việc bốc thăm ngẫu nhiên thì bạn có thể sử dụng các dụng cụ bảo hộ trên người. No tolerance for general weight, but 100 grams allowance for junior and cadets. 100 gram cho phép dao động đối với các vận động viên là thanh thiếu niên và giải trí. 5% tolerance. 5% cho phép. Some players, they did minus 80 division. They weighed minus 80 kilo and they got selected for random weight. They can weigh less than before, 79.7. That's okay, we don't care. If they go under, that's fine. Usually it doesn't happen, but if it happens, that's fine. We don't fail them because they went lower than the day before. Với hạng cân dưới 80 kg thì kể cả 79,7 kg hoặc là nhỏ hơn một chút thì cũng sẽ được chọn chỉ trong giới hạn cho phép. Primitive techniques. Những kỹ thuật được cho phép đúng luật. Straight punching technique using knuckle part of tightly clenched fist, not this way. Okay, straight punch. Kỹ thuật đấm phải là đấm thẳng, nắm tay và đấm bằng mu bàn tay. Only allowed to hook area. Okay. Chỉ được sử dụng nắm đấm vào phần thân. Delivering technique using any part of the foot below the ankle bone. Với các kỹ thuật chân thì chỉ được sử dụng các bộ phận của bàn chân ở dưới bàn chân. So the contact was made by shin. It's not a permitted technique. So we don't give points for that. Còn các phần trên thì sẽ không được ghi điểm, trên mắt bàn chân sẽ không được ghi điểm. Only the fist technique is allowed in this colored area, with the red colored area. The punch must make a contact to the color area. If it's on the white area, as a judge, you should not press. Với kỹ thuật đấm thì mình phải đấm vào khu vực phần thân nhưng mà phải có màu. Nếu như không có màu sẽ không có điểm. Any kick above the collarbone area is permitted. Above the waist, kick is permitted. A punch only allowed below the collarbone. If it's up, punching to the neck is gamcho penalty. Bất kỳ đòn đấm nào từ xương quai xanh trở lên thì sẽ đều bị ăn gamcho. Okay. So now, under the new rules, if is contact to the head before, coach cannot request IVR, but now coach can request IVR for the head kick, including the face. Với các đòn đánh bằng chân vào đầu
thì trước đây huấn luyện viên không được xem lại màn hình, thì bây giờ đã có thể có quyền được xem lại màn hình. How many points for punch to the hole? How many points? Tôi xin hỏi các bạn là bao nhiêu điểm vào phần thân? Everybody, how many points? Punch. Đấm vào thân là bao nhiêu điểm? 1 point. Yes. Balance kick to the trunk protector. Đá vào thân là bao nhiêu điểm? How many points? Show me your finger. 2. 2. How many points for turning kick to the trunk protector? Đá xoay vào thân thì sao? 4. 2 by princess, 2 by judge. You must confirm. And how many points kick to the head? Tấn công bằng chân vào đầu thì sao? 3, 4 Always like this. Use this. 3점. Okay, 3 points. Yes. Spinning kick to the head. 5점. Always, when you indicate your points, open your fingers. So review jury or spectator can see your finger clearly. Don't close it like this. We don't know how many fingers. Maybe 1 or 2. Open. Yes, always open. Open. Yes. Với khi mà mình rơi số điểm thì mình nên xòe các ngón tay ra, mình không nên để dính các ngón tay vào nhau. So when you give points, you say chop, easy, like give, like from here to in. Việc cho điểm phải rõ ràng, cho nên là các ngón tay không được dính vào nhau. Indicate, ho, easy, like this. Big motion, okay? So everybody can see you clearly. Như vậy thì mọi người mới có thể nhìn thấy. Don't be shy. Chop, like this. Mọi người không cần phải xấu hổ, tại vì cái này rất là quan trọng. Like this. Okay? Good. Every count jump given to the opponent, you will receive 1 point. So it's not a deduction point. You gain point from opponent's count jump. Đối thủ mà bị cam zoom trừ 1 điểm thì mình sẽ được cộng 1 điểm. I want to show you, this is the new rules for the back kick. This is not considered as a back kick. Okay? Tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một số các vấn đề liên quan đến kỹ thuật đá quay sau ở đầu. You must have rotation. Với kỹ thuật này thì đầu và vai phải xoay. So I give you this example. Watch this, please. Các bạn hướng lên màn hình để xem video. You see that? Các bạn thấy không ạ? Head still watching. It's really funny, right? Like a dancing. We don't give additional point this kind of kick. You must have a rotation if we consider that as a turning kick. So just like this is not a back kick. So you don't press for this kind of kick. As a review jury, if coach asks for IBR, this is not a back kick. Kỹ thuật này thì không được xem như là kỹ thuật đá và không được cộng You see that? Everybody understand? It's kỹ thuật good? này là không đúng. Okay, very good. So, best of 3 system, 2 minutes, and how many count jump per round? Anybody know how many count jump per round? Giới hạn một người bị cam zoom là bao nhiêu ạ? 5 count jump. If you receive 5 count jump, you lose that round. Nếu mà một vận động viên mà bị cam zoom 5 lần thì sẽ bị xỉu thua. So when you give 4 count jump, count jump. 4. You must give your finger. You got 4. One more you finish. 4. And then just Sau đến cam zoom thứ 5 là sẽ gì? Chịu thua.
and 12 points gap will finish the round as well. Khi mà hai vận động viên cách nhau 12 điểm thì vận động viên điểm cao hơn sẽ là người chiến thắng. Okay. So 28 finish or 12-0, 12 point gap or finish the round. Một là khoảng cách 12 điểm thì vận động viên cao điểm hơn sẽ chiến thắng, hoặc là vận động viên nào đến 28 điểm trước thì sẽ chiến thắng. Applicable anytime in the round, anytime. Bất cứ thời điểm nào ở trong bất kỳ hiệp đấu nào đều được áp dụng. Except point gap will not apply to senior division, semifinals and finals. Trừ trường hợp bán kết và chung kết của những lứa tuổi lớn. Must have a winner. Trọng tài phải phân định được người chiến thắng trong mỗi hiệp. Just like tennis or volleyball, set score, we must have winner. There's no tie score. Giống như một số các môn thể thao khác như tennis hay bóng chuyền thì mỗi set đều có người chiến thắng. So Chong has 4 gam chong, Hong has 4 gam chong, and they cross the boundary line. Khi xanh và đỏ đều có 4 gam rôm rồi, một người ra khỏi. As a center referee, you must choose one. Who crossed the line first? You must decide. You cannot give both players 5 gam chong each. Chẳng hạn thì trọng tài phải tìm xem là vận động viên nào ra khỏi vạch giới hạn trước thì sẽ bị xử thua. So, clear. Hong, gam chong. Finish. Come on. Cannot give. Is that clear? Động tác Very important. điều này rất là quan trọng. Superiority criteria. Let's say 10-10. It's a tie score. We have criteria to determine the winner. Khi mà có kết quả tỷ số hòa thì sẽ có một số các trường hợp được cân nhắc để phân định thắng thua như sau. First criteria, total points by turning or spinning kick. Đầu tiên đó là tính đến Let's say tổng số điểm kỹ thuật nhiều hơn. Chong has 2 back kick to the body. 2. How many points is that? 8, right? 2 điểm cao tân. And Chong has 1 back kick to the body, 1 kick to the head, spinning kick to the head. How many points is that? Một đá xoay vào thân và một đá vào đầu thì là bao nhiêu điểm? 9, yes, 9 and 8. Even though point is 10-10, tie score, who's going to be the winner? First criteria trong trường hợp này. Who is the winner? Because total point by turning or spinning. Is that clear? I'll give you an example. Tức là tổng điểm kỹ thuật mà hơn thì sẽ chiến thắng dù cho kết quả hòa. I'm going to ask you, and you must answer. So let's say it's 4-4 tie. So if you think Chong is the winner, raise your left hand. If you think Hong is the winner, raise your right hand. Sau đây tôi sẽ có một câu hỏi liên quan đến số điểm mà tôi vừa trình bày. Người phải giơ tay. Nếu như ai cho xanh thắng thì giơ tay phải, còn ai cho đỏ thắng thì giơ tay trái. Chong has 2 body kick. Hong has 1 back kick. 4-4 tie. Who is the winner? Xanh có 2 cú đá vào người, còn đỏ có Hey, you guys 4 lần are đấu going to thì declare ai who's the thắng? winner? No. Is it Cú Hong? đá mà Or is giấy it có điểm Chong? trừ đâu, bị trừ. Đấy là cú đá. Oh, I see. Someone choose Chong. Chung. And if you don't put your hand up, what does that mean? You don't know? Chung.
Who is the winner? Cú đá mà đá kỹ thuật xanh. This is the winner because what did I say? Turning kick, 4 points will be the winner. So this side is the winner. Everybody got it? Đá quay xong rồi hai đầu đá vào thân thì ai thắng? This side. Một người có hai đòn đá vào thân và một người có một đòn quay sau vào thân thì ai thắng? Sorry, because the screen here and here is not Phó phải không? Mình tưởng là hai cái home is the winner. Home. Okay. Next. It's a round win. Next one. 5-5 tie. Theo là 5 đều. Chong has spinning kick to the head, 5 points. Hong has back kick, 4 points, and 1 point gained by control from opponent. Bên xanh một đòn đá quay sau vào mặt được 5 điểm. Bên đỏ một đòn đá quay sau vào thân được 4 điểm. Và bên xanh trừ 1 điểm. Bên nào là thắng? Who's the winner? Các thầy cho bên nào thắng thì giơ tay ạ. Because 5 points, spinning kick to the head. So, yes, Chong is the Có điểm winner. trừ, xanh bị trừ đúng không? Xanh bị Are you guys clear? không For confusing? No. Chong. xanh thắng chứ. Let's do this one. 9-9 Xét tie. điểm trước. Hòa Xong 9 rồi đều. thế điểm trừ. Rồi, And Chong has hôm nay ông cứ nghe 2 đi. back kick. Thì 8 points. bàn luận. Xanh có 2 đá hậu 8 điểm. This is a little bit tricky. Hong has one spinning kick to the head and then back kick to the body. Đỏ có một đá xoay vào đầu và một đá And đá hậu Chong lên has và đá hậu vào thân. 1 point by opponent's control. Who's the winner? Bên đỏ có một áp zoom ai thắng? Home show! Yes. Very good. Very good. If you don't participate, then they don't understand. There's somebody just Hình như là có nhiều thầy cô không hiểu câu hỏi của thầy. Thầy muốn tất cả phải hành động khi thầy hỏi. Nếu mà giơ tay thì giơ tay đều, chứ không chúng ta có chi biến của chúng ta là xanh thắng hoặc đỏ. Sang đến Hàn Quốc mất 11 tiếng, xong đợi 3 tiếng nữa và bay sang Việt Nam hơn 4 tiếng. Thầy rất muốn là mọi người có sự thể hiện để cho cái sự khó nhọc của thầy được đền đáp. I see everybody. Oh, not tired at all. I'm very, very energized, excited, dynamic. Tôi không mệt đâu mà tôi hiện tại bây giờ đang rất là cháy. Thank you. So let's say the total points by spinning kick is tied. So let's say Chong has 5 back kick. How many points is that? 5. 5 đá hậu thì sẽ được bao nhiêu điểm? 5 back kick. How many Đá hậu vào points? thân. 5 đá hậu vào thân. 20, right? 20 điểm. Hong has 4 spinning kicks to the head. How many points is that? 4 đá hậu vào đầu thì bao nhiêu điểm? Who's the winner? Ai người thắng? It's tied. It's tied. No. It's we look at the total score 20-20 by turning kick or spinning kick. So it's tied. We go to the next criteria, which is higher point value. Tức là trong trường hợp này thì tiêu chí đầu tiên về đá hậu, hai bên đã hòa nhau thì chúng ta sẽ xuống đến tiêu chí xếp thẳng thứ hai. Đó chính là về điểm kỹ thuật. Higher point value, we look from 3 point head kick, 2 point body, 1 point punch. The lowest is control. Trường hợp mà một người có 4 đòn đá quay sau vào thân được 20 điểm, một người có 4 đòn đá 5 đòn đá sau vào thân thì được 20 điểm, một người có 4 đòn đá quay sau vào mặt cũng được 20 điểm. Chúng ta sẽ xét đến trường hợp thứ hai, hai người đã hòa nhau ở điểm kỹ thuật. I want to introduce Grandmaster
Olympic referee 2014. Tôi xin giới thiệu trọng tài Olympic năm 2014. Sorry. We didn't have Olympic Games in 2000. Tôi xin lỗi, chúng tôi không có Olympic vào năm 2014. A very senior referee, international referee, very good referee. Yes. Đây là một trọng tài quốc tế rất kinh nghiệm. So higher point value, 3, 2, 1, and 1 from Kamchong. Kamchong is the lowest. Okay? So Kamchong là siêu thị cuối cùng. let's say round is 1-1 tie, and Chong score 1 point by punch, and Hong receive 1 point by Chong's Kamchong. Maybe Chong score and then cross the boundary line, so he received 1 Kamchong. So it's 1-1 tie. Bây giờ một đều, bên xanh có 1 điểm đấm thành công vào thân, và bên đỏ bị Kamchong thì ai sẽ thắng? Chong, very good. No, Hong. Somebody say Hong. Very confidently. Ai bảo đỏ thì rất là tự tin đấy. Because the punch score wins. Điểm Because kỹ thuật sẽ thắng. it's Kamchong point. So Kỹ thuật sẽ được tính trước so với điểm Kamchong. point wins. Okay, watch this one. 4-4 tie. But Chong has 1 head kick and 1 point by punch. So 4 points. Bây giờ là 4 đều, xanh có 1 cú đá vào đầu và 1 cú đấm vào thân, tổng cộng là 4 điểm. And Hong has 2 body kick by piercing. Who's the winner? Đỏ 2 cú đá vào thân thì ai thắng? Okay. If you don't put any hand, what does that mean? You don't know? Nếu như ai không giơ tay thì sẽ là gì nhỉ? Một là trái, hai là phải. Chongsa! Always declare like this. The players are always in front of you, about 1 meter. Like this, okay? Not this way. So a little bit to the forward. And your palm is not showing. Mọi người giơ tay chéo về phía trước, không được chéo về phía sau. Chongsa! Or Hongsa! Okay? Yes. Good. Let me see your palm, okay? This way. Đừng giơ bàn tay hướng về phía trước của người trước mình, mà phải xoay. Because of the head kick, that's why Chong is the winner. Higher Có kỹ thuật đá vào đầu thì xanh sẽ thắng. So this way, we create the athletes to throw more dynamic techniques. Điều này sẽ giúp cho các vận động viên, khuyến khích các vận động viên sử dụng những kỹ thuật khó để ghi điểm. Spinning kick, back kick, turning kick, head kick, more dynamic. We want them to have high scoring game. That's why we made this criteria. Chúng tôi rất muốn là các trận thi đấu để cùng nổ và có những kỹ thuật đẹp mắt, cho nên luật này đã được áp dụng. How about this one? 10-10 tie. But Chong has 8 point by body kick. So 4 body kicks. Bên xanh có 4 cú đá vào thân, 8 điểm. 1 punch. 1 đấm. And Hong has 5 body kick. Đỏ có 5 cú đá vào người. Who is the winner? Thì ai thắng? Khuyến khích đồng đồng. You choose Chong. Ai chọn Chong Sung? No, it's Hong Sung. đỏ thắng. 5 body kick against 4 body kicks. Một bên 5 cú đá vào người, một bên 4 cú đá vào người mà. Trung Sung. Hong Sung. Ông Sung với How about this one? Còn bây giờ là tỷ số 7 đều. Who's the winner? Oh, already decided. Because Tôi vẫn nhầm rồi. head kick. I guess you guys understand the concept, right? And then
if 1 and 2 is tied, we go to registered hit. Who has more hits? Sau hai tiêu chí trên mà vẫn chưa phân biệt được người thắng cuộc thì sẽ có tiêu chí thứ ba, đó là ai ra đòn nhiều hơn thì sẽ thắng. We don't invalidate registered Ra đòn chạm giáp nhiều hơn thì sẽ thắng. giving control. So don't worry about invalidating this hit. Cam zone là tính cuối cùng, là tiêu chí cuối cùng, cho nên là mình không phải lo về chuyện là mình bị xử thua vì cam zone ngay từ đầu. Very, very rare, but if his registered hit is also tied, can I have 3 referees come? Trường hợp rất là hiếm là tiêu chí thứ ba, 3 trọng tài xuống đây ạ. Xin mời 3 trọng tài xuống đây để thầy thực hiện. 3 trọng tài lên đây. 3, please come. Come. Which is the front is this way, right? Front is here. Phía trước ở đâu? Center referee here. Center Một referee. người đứng ở trung tâm. And then you will be standing in the middle here. Và cô hãy đứng ở giữa. Middle and facing forward. This is how we declare 우세기로. Fourth criteria. If Đây là vị trí mà chúng ta sẽ tuyên bố. everything is tied, we go by judge's decision. I'll show first. When I declare 우세기로, I say 하나, 둘, 셋. You must declare 청 or home. Và tuyên bố ai thắng. Khi trong tài chính hô UC Kidoc thì trọng tài biên phải trong tài chấm điểm phải giơ tay để cho ai thắng về ưu thế tay phải hoặc tay trái của mình. Okay. 우세 기록 하나, 둘, 셋. Oh, it's okay. So everybody choose Chong. So Chong is the winner of that round. Before we did it with paper, we don't do that. We show it to everyone, transparent. Trước khi quyết định Ngày trước thì chúng ta ghi cái ưu thế vào giấy, nhưng bây giờ chúng ta phải cho mọi người nhìn thấy rõ cái ưu thế bằng cách giơ tay. Now we try. 우세 기록 하나, 둘, 셋. You decide. No. 하나, 둘, 셋. Same Can time. giờ. là Can. cùng một lúc. No, 우세 기록 first. Công bố thắng. Bạn cũng phải Công bố chọn. thắng. Công bố thắng. Cho hết trọng tài. One more time. Can thì công bố thắng. Hai người kia không quyền cho. Okay. So Xuống đi mấy. it can be only 3-0 or 2-1. Now you use home, you two choose Chong. Số người chọn một bên thì có thể là 3-0 hoặc là 2-1. 우세 기록 하나, 둘, 셋. Yes, like that. Đây là 2-1. Chong is the winner. Alright. Đây là hai bên được 2 phiếu thì sẽ thắng. One more time. No. Round win is this one. Để nắm tay ra. If it's deciding winner, you choose and you calculate and you can declare the winner. Chongsum or Homsum. If it's end of second round or third round, if it's a deciding factor. Nếu như cách thức tuyên bố khác nhau. Cách thức tuyên bố thắng từng hiệp thì chúng ta giơ dưới tầm vai, đang tầm vai ở dưới tầm vai, còn tuyên bố thắng cả trận thì chúng ta mới giơ trên tầm vai. One more time. You say no. Lần nữa. No. Ngang vai. This is a round win. So every round you must choose the winner. Thank you. Mỗi hiệp đều phải làm như thế này để xác định người chiến thắng trong mỗi hiệp. Everybody understand about the round exactly how many people, so don't miss anybody. Set up please. Tôi biết là ở đây đang có bao nhiêu người ngồi, cho nên là
sau tôi sẽ đếm hết. An toàn cho các vận động viên. For ensure fair competition. Đảm bảo một trận đấu công bằng. Encourage appropriate techniques. Và khuyến khích các kỹ thuật đúng. So, since London Olympic Games 2012, we started using PSS equipment. Kể từ Olympic London 2012 thì chúng ta bắt đầu đưa vào sử dụng hệ thống PSS, tức là gắn chip điện tử ở trên thân, trên giáp. We gained fair play, transparent. We don't have a much issue with the coaches because using PSS equipment. Với việc sử dụng cảm biến tính điểm này thì sẽ đỡ bị có các điểm gây tranh cãi hơn. But 2012 was okay. 2016, 2020 Tokyo Olympic Games, we starting to see kind of like weird techniques, like monkey kick or fishy kick, and one. Trong những năm gần đây, 2012 không làm sao, nhưng mà những kỳ Olympic gần đây thì lại thấy là rất nhiều kỹ thuật buồn cười như là đá kiểu khỉ hay là đá kiểu gì ấy, thầy cũng không biết luôn. Because coaches and players want to win, so they find a way to easy way to score. Họ có một số vận động viên và huấn luyện viên họ lại thay vì là làm đúng kỹ thuật, họ lại tìm mọi cách để chiến thắng. So we get some negative feedback. We lose excitement. Cho nên là taekwondo matches. Cho nên là đã có rất nhiều sự chỉ trích hướng đến chúng tôi và chất lượng các trận đấu đã bị giảm sút. Penalty shall be declared by center referee. It's a job of center referee. Những điểm phạt thì sẽ được do trọng tài trung tâm quyết định. So as a corner judge, you cannot call the meeting and then you ask a center referee, you need to give a count. You cannot do that. That's not your duty. Các trọng tài góc không có quyền yêu cầu trừ điểm. We have this situation in the past. I'm senior referee, so you should listen. You need to give a count. Never. You cannot do that. Tất cả quyết định là do trọng tài trung tâm, chứ không phải vì ví dụ như các trọng tài góc có nhiều kinh nghiệm hơn trọng tài trung tâm chẳng hạn, mà trọng tài góc được quyền bắt buộc trọng tài trung tâm phải làm gì đó, phải thay đổi quyết định. Quyết định của trọng tài trung tâm là số 1. Center referee, your job is giving count jump. When there's a strong kick, you count for the safety of the player. When there's a point score after you giving count jump, invalidation. Trọng tài trung tâm sẽ quyết định điểm phạt cho vận động viên vi phạm. Or taking the IVR request from the coach and deliver to the reviewers. Và trọng tài trung tâm cũng sẽ là người chuyển khiếu nại của huấn luyện viên sang bên bộ phận đăng ký hình. The review jury, you must watch the game in real time. Phải thực sự xem, trọng tài trung tâm phải thực sự quan sát trận đấu. And then when the request come, either from the coach or from the center referee, you must make a decision based on the revision of the video. Bạn phải đưa ra quyết định khi mà đã xem kỹ video. And review jury's decision is final. Và khi nhận được yêu cầu từ huấn luyện viên hay là trọng tài trung tâm về việc xem lại băng ghi hình thì dựa vào những thực tế mà trông thấy được trên sàn đấu thì trọng tài trung tâm sẽ có một cái quyết định của mình. Because the review jury's decision in Olympic Games, I'm telling you, 1 second, IVR request come, your decision can change gold medal or silver medal under a lot of pressure.
Trọng tài video sẽ là trọng tài đưa ra quyết định cuối cùng, nên đây chính là khoảnh khắc quyết định xem là vận động viên nào sẽ được huy chương bạc hay là huy chương vàng, cho nên điều này rất quan trọng. We have many countries only chance to win gold medal or any medal from Olympic Games is taekwondo. They take it very, very seriously, life or death situation. Tất cả các đội tuyển, tất cả các vận động viên đều hướng tới tấm huy chương cao quý nhất, đều hướng tới kết quả cao nhất, cho nên cạnh tranh rất khốc liệt. Cho nên việc công việc của trọng tài quyết định xem ai là người chiến thắng, quyết định công tâm nhất. The center referee, your kamchong will change the outcome of the match. So every kamchong, you must have clear decision whether it's maybe yes, maybe no. It's better not to give. Quyết định của trọng tài trung tâm là quyết định cuối cùng, cho nên đây chính là những quyết định có thể thay đổi kết quả trận đấu, không được lưỡng lự mà phải quyết đoán và đúng luật. And as a corner judge, when you press technical, if there's a turning and touch the hogu, you must confirm. Missing technical by the judge is unacceptable. Trọng tài góc sẽ quan sát các kỹ thuật, ví dụ như đá hậu, đá sau để crossing boundary line. This is a kamchong penalty. Crossing boundary line. Crossing short motion like this. Okay. After you give kamchong, 1, 2, big motion. Yes, clear. Yes. Trọng tài góc khi đưa ra lệnh gam rôm thì trọng tài trung tâm khi mà đưa ra gam rôm thì phải có động tác rõ ràng. There's a falling down. Yeah, even 1 foot is kamchong. 2 foot, is it 2 kamchong? No. Như một chân ra ngoài, một gam rôm thì 2 chân ra ngoài có phải 2 gam rôm không? How about this one? Is it kamchong for crossing boundary line? Hay là chân ở trong mà mông ở ngoài thì có là gam rôm? My feet is inside. This is falling down, not crossing boundary line. The foot has to cross, then it's crossing boundary line. This is falling down. Đó. Nhưng mà phải là chân ra ngoài vạch giới hạn. Cái vừa rồi thì lại là ngã, còn thò chân ra ngoài thì mới là gam rôm. This is also falling down, not crossing boundary line. Okay, clear? Okay. Các thầy chú ý, tại vì là thầy nói cái trường hợp này là chúng ta phải trừ đúng thủ khẩu lệnh, không huấn luyện viên người ta kiện ngược lại. Every time there's falling down happen, center referee must come in. Clear! Set up! Pressure. Give the pressure to the player. We don't want to have slow, loose competition. Fast pace. Give a pressure. Trọng tài phải có động tác nhanh nhẹn, rõ ràng, dứt khoát để trận đấu không nhàm chán mà phải là người giữ được nhịp độ trận đấu. We don't want to see player untie their shin guard and take their time because they know they'll receive a kamchong, so they take their time. We don't want to do that. We say, go ahead. Đương nhiên là trọng tài sẽ không được cho phép các vận động viên có hành động câu giờ. We want to see action. We don't want to see player delaying the match. So every time tất cả các trận đấu thì đều phải diễn ra một cách trơn tru, phải diễn ra một cách chuyên nghiệp, cho nên là vận động viên câu giờ thì trọng tài phải ngay lập tức chấn chỉnh. So center referee's job is very, very important. How you manage. Trọng tài trung tâm có một vai trò rất quan trọng. So you manage, and as soon as you see falling down, clear, center, and give kamchong right away. Đó, ngay lập tức mà có vận động viên mà ngã xuống sàn thì phải lập tức làm động tác tuyên bố gam rôm ngay, cardio. Dứt khoát, bắt đầu đứng lên. Please, can you come? Yeah, no. Lady, please. So minus 49, 46. So when you give kamchong, you fall down, please. Đây là ngã này. Clear, stand up. You make eye contact, and then finger here,
phải có ánh mắt, phải chỉ. If they are tall, you can go higher. But according to here, make eye contact. Home. Ánh mắt, Because he's wearing red. chỉ vào mặt. Home. Counter. Like. Đó. Và đưa ra và tempo trao is cam very rôn. important. Tempo. Home. Counter. And check the scoreboard. Kamcham, go to the right. Athletes. And then chisel. You resume. Phải nhấn mạnh vào lúc khi mà trao cam rôn để trừ điểm. Và sau đó mới được tiếp tục trận đấu. Is there a very tall player? Có ai cao không ạ? Có thầy nào cao xuống đây làm mẫu đấy. Okay, please come. What's your name? Thế là gì ạ? Nice to meet you. So, can you maybe fight motion and cross the boundary? Thầy thực hiện động tác di chuyển ra ngoài khoảng giới hạn. 갈려! 디플레어 갈려? Đó. Ngay lập tức là phải ra tín hiệu Calio. One more player. Một người nữa xuống kia, một thầy nữa. So every time, just the motion, right? Đấy, di chuyển đi ạ. Always try to have triangle. Đấy, When you cố move. gắng là vị trí của ba người là sẽ tạo thành mô hình tam giác. Đó. Fight. Đấy. Đánh. Clinch. Clinch nào. Ôm. Đó. Đó. Phải giữ vận động viên đang còn đứng ở sau lưng mình và bắt đầu trận đấu lại. Đó, giữ nào. Ôm. Đó. Đó, đây là đang nắm rồi, cho nên là sẽ bị phạt cam rôn. Always you need to watch the both player. Đó, luôn luôn phải quan sát cả hai vận động viên. Don't just focus on one player. Đừng chỉ tập trung vào một người mà mình phải kiểm soát cả hai vận động viên. You guys can stand here. Wait. Yeah, you can sit down. Hai thầy đứng ở đây ạ. Maybe later I can go back. Đó, đây là động tác chân bước lên trên và đúng rồi, phải gây áp lực lên vận động viên đang có dấu hiệu là né tránh trận đấu. Đó, chân trái bước lên trên rộng, thả lỏng, hai tay nắm đấm chụp vào nhau, đòn nắm. Đó, thẳng tay, nhanh, gọn. Đó, chỉ đến trước ngực thôi, không kéo sâu quá. Đẩy. Is Kamcham. Đẩy là sẽ bị cam rôn. Clearly you push the opponent out of the boundary một vận động line. viên đẩy một vận động viên khác ra khỏi đường biên. Pushing to impede opponent's attacking motion. Đẩy đối phương để chặn đòn đánh của đối phương. Or pushing prolonged. Hoặc cứ thế đẩy ép đối phương như vậy, đẩy quá lâu. It's also Kamcham. You need to bị cam rôn. push with impact. Đó, nếu như mà đẩy một lực mạnh thì sẽ như thế, sẽ bị phạt. If đẩy lực mạnh thì không sao. I want to push, but opponent keep coming. Then Kamcham for this person for avoiding. He doesn't want to fight. He just keep coming forward. Đó, nếu như mà một người cứ tiến đến, đó, cứ tiến đến, đẩy mà cứ tiến đến, chạy đến thì sẽ bị người kia sẽ bị cam rôn. I am putting effort to create space, so I am pushing with my hand, but opponents keep coming with his body. Đó, khi mà mình cố gắng đẩy đối phương ra, không cho đối phương ở gần nữa mà đối phương cứ thế sát lại gần thì cái người sát cố gắng sán lại gần, đó sẽ bị phạt. Đó, đây là động tác với trường hợp này.
ngăn hành động đẩy. Khi mà nâng chân lên để chặn đòn tấn công bằng chân của đối phương. Đó. Nâng gối vuông góc. Đó. Đá vào chân của đối phương để ngăn đối phương tấn công. Đó. Động tác đan chéo tay. Khi mà đá dưới hông, đá dưới thắt lưng. Nếu như sau đó, sau cái đòn đá dưới hông mà mình không có đòn đấm liền tiếp tục hoặc là đòn đá trúng liền tiếp tục, đó, thì đó sẽ là gam rôm. Đó, lại là đan chéo tay. Đó, làm theo nhịp điệu, làm lần lượt 1, 2 và 3 theo từng bước. Đó. Các bạn còn phải để ý bảng tỷ số, các bạn còn phải để ý vị trí của các nhân viên y tế. Đó. Khi mà nâng chân lên, nếu như mà phải tiến thì phải đá. Đó. Chỉ có thể đá trên không tối đa 3 lần. Đó. Kiểu giơ chân lên đá 3 lần. Quá 3 lần mà không trúng. Đó. Quá 3 lần không trúng thì sẽ bị gam rôm. Tức là với cái việc như vậy thì giống như là nhảy lò cò, cho nên là nó sẽ không đúng kỹ thuật. Và quá 3 lần như vậy thì sẽ bị phạt. Đó, nếu như muốn tiến thì phải đá. Ví dụ giống như mà quyền Anh ấy, mình phải tiến lên, mình phải đấm, đúng không? Đó, tiến lên mình phải đấm này. Đây là luật mới để khuyến khích các vận động viên có thiên hướng là tấn công nhiều hơn. Đó, đá một lần, giơ chân lên cao. Nếu như mà giơ chân lên cao mà chỉ đá 3 lần vào khung chung thôi mà không đá trúng đối phương thì sẽ bị gam rôm. Đó. Có một cái vận động viên như thế này. Đấy, cô ấy lại chỉ giơ chân và hướng theo hướng di chuyển của đấy thôi, hướng theo hướng di chuyển của đối thủ thôi mà lại đó, mà quá 3 giây. Đó, ví dụ như là đối thủ đi theo vòng này đó, và giơ chân theo hướng đối thủ thôi nhưng mà quá 3 giây thì sẽ bị phạt. Với việc đá dưới hông, đá dưới thắt lưng, đó, đá ngang hoặc đá dọc như vậy thì bị gam rôm, chỉ vào hông. Đó, nếu như mà đá thẳng vào vị trí chân như thế này thì sẽ gam rôm. Còn nếu như mà đá vào phần hông, đúng không? Hoặc phần hông thì ví dụ thế, đá 2 lần này. Đó, được 2 điểm nhưng mà bị mù gam rôm. Đó. Sau khi phạm lỗi, bất kỳ điểm nào mà sau khi phạm lỗi liền theo đó thì sẽ không được tính điểm, bị phủ nhận luôn. Đó, đầu tiên là gam rôm cho cái đá dưới hông.
và mở hai ngón tay ra. Sau đó là qua bên phải trước, qua bên trái, xong ở giữa. Đó. Phải trái giữa. Phải trái giữa. Đó, làm dứt khoát vào. Vì sàn thi đấu rất to cho nên là mình phải có cái động tác là dứt khoát và rộng ra thì mọi người mới nhìn thấy được. Đấy, nếu như mà xanh bị găm rôm thì đỏ được 1 điểm và xanh thì 1. Sau khi bị trừ điểm thì cái điểm có đi trừ thêm 2 điểm nữa không? Không cần. Có trừ điểm không? If point did not score, you don't need to invalidate. If you invalidate, you have a big problem. That's why nếu như mà không ghi được điểm thì không xóa điểm. Center referee must watch the scoreboard. Phải quan sát bảng tỷ số để biết được xem là có ghi điểm hay không. Taekwondo matches is not easy to manage. Very, very difficult. Rất khó để có thể kiểm soát được một trận đấu taekwondo. Because every action happens so quickly. Tại vì tất cả các thứ đều diễn ra rất nhanh. If you lose your focus 1 second, chỉ cần mất tập trung 1 giây thôi, something happened, có you một don't gì know đó what to do, xảy ra và mình you have a không biết big làm gì problem. Thì sẽ là rắc rối lớn. Nếu như mình không biết làm gì, mất tập trung. Every second you must focus. Giây nào mình cũng phải tập trung tuyệt đối. Some referees say, "Oh, I'm very good referee, so I don't need to really watch. I see the spectator." Có một số người có thể là nghĩ là ôi cái này mình hiểu rồi, mình không cần phải học nữa. Cái này là sai lầm. Always too confident also is very, very dangerous. Quá tự tin thì sẽ rất nguy hiểm. So attacking after Kalyo. Với đòn tấn công sau khi Kalyo. Come jump. 1, 2. Đầu tiên, nắm đấm ngang tai. Every time you declare Kalyo from the fist. Kalyo. Yes. Thì phải nắm đấm. Cử tay hướng về phía trước, không hướng sang ngang. Chặt về phía trước. So Kalyo is here. Attacking after Kalyo, you can just do it on the side. Here. Good. Always have a good tempo, please. Luôn luôn phải dứt khoát và có từng bước một. 1, 2. Rõ ràng từng bước. That's the time you need to shine as a referee. Là trọng tài thì cũng phải tỏa sáng ở trong trận đấu. So make your hand signal beautiful. Cho nên là thủ lệnh phải rất đẹp, and rất clear. chính xác, rất dứt khoát. With the hand. Come jump and just here. Simple. No need to go like this. Just one. Không, phải thực hiện đúng động tác chứ không phải đấm vào mặt. Good. You don't need to show like this. Đó, không cần phải quá sát, không cần phải chích cằm. Đó. Tempo. 1. Đó, nhịp điệu này từng bước. Elbow, don't lift your elbow. King with the knee. Hoặc là lên gối. Like attack like this. Đó. But I want to kick, but opponent rushing in. That's why I made a contact with khi my mà knee. đối phương mà tiến gần đến và chuẩn bị tấn công rồi thì lại lên gối. This is not kamchong. Use your common sense. Trường hợp đó thì sẽ không bị cam rôm tại vì đấy là tự vệ. Không. You got it? Va chạm, tránh va chạm. Clearly. Like this, kamchong. But you come in,
want to kick, but he comes in, so I made a contact with my knee, no kamcho. Okay? Nếu như mà khi mà chuẩn bị đá mà cố tình đấy, thì mới bị kamso. Attacking the fallen opponent. Khi mà tấn công đối phương đã ngã rồi. Down. And then I kick. Đấy. Even though I miss, Kể cả trượt, still is attacking. My intention is clear and still kamcho. Chỉ cần có ý định là tấn công đối phương mà đã ngã thì là đều bị kamso. Không cần biết là đá trúng hay đá trượt. Đó. Đá, động tác cuối cùng là đá cao. Không cần đá cao, đá thấp thôi. Đá cao chấn thương thì then we have a problem, right? So just relax. But snap. Okay. But yes. Monkey kick. Với những động tác đá kiểu khỉ. In back heel is touching the line, is not crossing boundary line. So nếu như gót chân vẫn đang ở trên vạch thì không phải là vạch. From inspection, because sometimes you have a very long toe book, is if you cross line, but it's foot out, but it's touching, then it's very difficult to make a decision. Như thế này thì sẽ rất là khó đưa quyết định vì gót chân vẫn ở trong nhưng mà cả bàn chân lại ở ngoài. From inspection, the athletes here, the length, thế nên phải kiểm tra. toe has to be like this. Cái mắt cá chân bên trái phải còn ở trong giới hạn. Above the ankle bone. Ống quần phải trên mắt cá. The coach must to, because in WT events, yeah, it's good. Like too long, you cannot pass the inspection. Nếu như quần quá dài, quá mắt cá thì sẽ không thể nào quan sát để xác định là vận động viên đã rời khỏi giới hạn hay chưa. Then you cross one leg out, please. Rồi. No, stop. And then Lại. You one leg out. Đó. Out. And then you kick. Đá. Just lightly on the body, round us. Boom. Hello. He scored 2 points. Đó, ông bên này. So I give kamcho. Kamcho. Anh kia kamso. Thì đã ra ngoài. I don't touch his point. He's fine. Đó. Yeah. Bên trường hợp này vẫn được điểm chứ không. Trường hợp mà khi bên vẫn được tính là điểm có giá. From here. Không phải từ xa mà phải tiến gần. Tiến gần với hiện trường. You must good center referee. Hai vận động viên actively involved. Phải chủ động cardio. Phải ở giữa hai người, lưng hướng về người vẫn còn ở trong sân. Good center referee sometimes take hit from the players. Những trọng tài trung tâm mà thỉnh thoảng vẫn bị đòn của đối phương là rất bình thường. No, just kidding. You don't need to. Chỉ đùa. You must actively involved with the matches. Phải chủ động điều khiển trận đấu. So of course he goes out. Đó, khi mà vận động viên ra ngoài rồi. Đấy, thì cardio. And then kick. Of course, this point, first he gets the kamcho for crossing, and he gets the kamcho for attacking after cardio. Đó, một người thì sẽ bị kamso bởi vì ra ngoài điểm giới hạn, còn người kia tấn công sau khi cardio thì cũng sẽ bị kamso. But if referee did not declare the cardio yet, and he scored while he's outside, we don't invalidate this point. Is it clear? Nếu như mà điểm đấy mà chưa bị cardio, tức là trước cardio, đá trước khi cardio. I'm so slow, so you go out and kick. Bam! He scored. Cardio. Chop. Kamcho. Chop. Ijo. Invalidate. Nếu một vận động viên mà ra ngoài xong là đá thì bị trừ điểm ra ngoài và
2 điểm có giá trị vừa rồi sẽ bị phủ nhận. This is also following private act. He go outside first and he Một bên score after. ra ngoài. So we give Ra ngoài punch trước up, rồi. anybody they points. Đấy, ra ngoài trước rồi thì phải bị cardio. Why? Outside, you kick this leg, score. Yeah, front leg. Đá. Yeah, no, that's okay. The second one, front leg. No, you. Yeah, clear. Also, he go outside. But Đã ra ngoài rồi. Come chop. Làm rồi. And then 2 points invalidate. Đó, 2 điểm đấy sẽ không được tính tại vì đã ra ngoài rồi. And center referee, really slow. You go outside and come back. Yeah. Đó, nếu mà để vận động viên quay vào Outside. thì là quá chậm. Yeah, inside and kick. Đó, Clear. nếu như thế là quá chậm. But very slow. You must declare clear right away. Phải cardio ngay cái lúc mà vận động viên ra ngoài giới hạn. So body weight slightly forward. Clear and step in. Nếu như mà cardio xong rồi mới chạy vào thì cũng không được. Many come jump happen with crossing boundary line. So you need to manage. Có rất nhiều điểm gam rôm, điểm lỗi là do vượt giới hạn, ra ngoài đường giới hạn, cho nên là No come jump will be declared. Let's say không có gam rôm nếu như đẩy, ví dụ thế này. Like you closer and then you push outside. Đó, nếu như mà đẩy đối phương, Clearly, he push. đó, rõ ràng một bên đã đẩy đối phương ra ngoài giới hạn, Or you punch him in the face. hoặc là đấm vào mặt, Boom, and then you go outside. vào mặt và đối phương bị hất ra ngoài, We don't give come jump to him. thì gam He rôm called sẽ không được trao cho người for bị him ra to go ngoài giới hạn, outside. và gam rôm sẽ Or you kick. mà điểm phạt sẽ được trao cho cái người mà chủ động gây lỗi đấm hoặc là gây lỗi đẩy. Hello, and you kick again. Hello. No, first thing. More guys. Yes. Yeah. Đấy, Hello. And then kick đấy, again. đá ra ngoài rồi thì He phải can't cardio luôn. get 2 come jump. Chop. Come jump. Kicking Nếu như with đá voice. tiếp thì sẽ bị In thêm full gam rôm nữa. score, he jump invalidate. Another come jump. Chop. Đó, Taking up to Hello. nó là phạt 2 lần. Nếu như mà sau khi ra khỏi giới hạn rồi mà lại đá thêm lần nữa thì lại bị thêm một gam rôm và điểm số sẽ không được tính. Là tấn sông. Sau khi nó đá thấp bị phạt trọng tài cardio, mà còn đá tiếp cái nữa khi đó lên điểm sẽ tiếp tục bị phạt cardio, phạt cam châm lần thứ 2 vì lỗi tấn công sau khẩu lệnh cardio. Các bạn xem video ở trên này. Đó, ngay khi đỏ ra ngoài thì sẽ cardio. Hello. Hello. Đó. Watch. Hello. Đó, ngay khi mà một bên ra ngoài giới hạn, Never. cardio ngay. Clear. Not gonna work. Không được, phải dứt khoát lên. Không Go được between the players. Okay. đó, không được cardio xong mới chạy đến, mà phải đến ngay và cardio chủ động. Other player behind your back always. Đó, luôn luôn để cái người, một vận động viên vẫn còn ở trong sân thì phải sau lưng mình. This player, Ideun, the pants too long. Đó. So very difficult to see. Center referee, or if IVR request comes, we cannot tell exactly where the foot is. Cái ống quần của vận động viên này dài quá cho nên là rất khó để có thể, So this máy chấm player, không thể nào xác nhận được. the length is good. Okay. Falling down. Với Any trường hợp part of the ngã, body other than the sole of the foot touches the mat, it's come jump. Our way, stand up quickly, give pressure.
bất kỳ phần nào của cơ thể trừ hai lòng bàn chân mà chạm xuống. Again, Để ngã. falling down happened because opponent's private act. Nếu như Kicking below the waist and then fall down. Nếu như mà đối phương mà đá dưới thắt lưng làm mình bị ngã, Kamcham will be given to the thì sẽ gam rôm cho cái người đá không hợp lệ, chứ không gam rôm cho người bị ngã. If this is the new rules, if you score turning kick 4 points or spinning kick 5 points Nếu đá hậu sau hoặc là and falling down, 4 điểm 5 điểm. we don't give kamcham anymore. Khi chúng ta đá đòn quay sau ấy vào bụng hoặc vào mặt mà lên điểm 4 hoặc 5 điểm ấy, sau đó ngã thì sẽ không bị cảnh cáo. We want to encourage player to throw more. Cái này mới, cái này difficult. chúng tôi muốn đưa vào để khuyến khích các vận động viên thực hiện các động tác khó. Difficult techniques. So please, two gentlemen, both fall down because you impact. Đá quay sau, And then you also fall đá down. quay sau cho một người ngã, Clear. You fall down also. hai người cùng ngã. Both. Đó, cái người cùng ngã. Halio, Stand up. đứng. Maybe count, but this case he's okay, right? So he scored 4 points. Đấy, bên này được 4 điểm. If he doesn't score 4 points, you can just stand up and wave. But if he scored 4 points, then only kamcham to him. Nếu như mà bên này được 4 điểm thì bên And he kia doesn't get kamcham. One more bên time. kia sẽ bị gam rôm chứ không phải bên này. Kick to the head. Nếu mà đá lên điểm thì sẽ không bị gam rôm. 5 point score. 5 điểm, Stand up. đứng. Maybe counting. 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟. Fight, fight. Okay. kamcham for him. Is that clear? Không có gam rôm. Nếu như mà đá đúng kỹ thuật lên điểm rồi mà bị ngã thì không bị The gam rôm. attacker has to score points. Điều quan trọng là người tấn công đưa ra kỹ thuật phải có điểm, phải được điểm, lên điểm thì khi mà bị ngã mới không bị phạt. If center referee Nếu trọng tài trung tâm say stand up and player doesn't stand up, mà vận động viên không đứng delaying the match. mà lại câu Stand giờ up after 3 seconds. sau 3 Second, giây, stand up. nếu không đứng, And then third, stand up. He doesn't và thứ want to ba get không up. đứng tiếp 1, 2, 3. Come on. thì sẽ đếm 1, 2, 3. And then you can declare others winner. Đó, và If tuyên bố người bên kia là người thắng cuộc. but be careful. Maybe he's really injured. Nhưng mà có thể là vận động viên đó có thể là bị chấn thương thật. You can call doctor, doctor, Lần đầu thì hãy gọi nhân viên y tế, operator, Kish. gọi người điều phối. If he's simply delaying the match, avoid Nếu the như match, đúng là câu giờ, after 3 stand up, you can finish. sau khi hô 3 lần đứng mà anh vận động viên bị ngã không đứng dậy vẫn câu giờ thì sẽ bị xử thua. It has happened in Asia qualification for Tokyo Olympic Games. Cái này One cũng đã player xảy ra ở Olympic Tokyo. very tired. He's tired. Just simply they fight. Ông vận động viên này rất mệt Very và tired. khua chân khua tay thôi. And referee, stand up. Và trọng tài Stand up. nói đứng dậy, hô đứng dậy. Tired. Ông ấy thở dốc, quá mệt rồi. Đó, Come on. And declare others winner. đó. Thì sau 3 lần We don't give không đứng doctor dậy because thì he's tired. đó, bị xử thua sau 3 lần hô mà không đứng. First, Luôn just luôn có lệnh là đứng lên trước, so keep triangle always. luôn luôn giữ Stand up. vị trí tam giác, 감쪽 and then turn. 계속 smooth operation. phải Always check chuyển your động một cách mượt mà, shoulder. di chuyển cơ thể một cách hợp lý. Clear hand signal with good tempo. Check the scoreboard Fine. and 계속. Phải bảo đảm an toàn cho cả hai vận động viên.
Checking the scoreboard is very, very important because phải luôn luôn để ý bảng tỷ số. Very intense moment, final match of World Championship. Ví dụ như là trận chung kết của vô địch thế giới chẳng hạn, thì rất là quan trọng. Operator is doing very good job. Bên điều phối đang làm rất tốt. Nervous, and then press, but it did not enter. Đó, nhưng mà lại bấm nhầm. And you declare cancel, and then something happened. We need to have a new calculation. Coach requires IVR. We have a delay because of broadcasting. This is a big issue. So always, if center referee checking and corner judge also check scoreboard, reviewee check scoreboard, that's good. Đấy, phải luôn luôn giám sát bảng tỷ số vì có thể có một lúc nào đó có một bấm nhầm chẳng hạn, bấm nhầm điểm hoặc là bấm không lên điểm thì phải dừng lại. Believe me, I have seen các giải góc cũng phải giám sát một cách kỹ càng. Tại vì 5-point score. Nếu như ghi được 5 điểm, do we need to give Kamchong? Thì có Gamsung không? Ghi được điểm của Gamsung không? No. Okay. Good. Kamchong for falling down. Đây là Gamsung khi mà bị ngã. Who gets the Kamchong? Home, everybody. Home kicks and falls. Đỏ đá mà bị ngã thì có bị Gamsung không? Say home or chong. Xanh hay đỏ? Home Kamchong, yes. Home kicks and chong falls. Đỏ đá và xanh ngã thì Gamsung về phía ai? Chong. Okay. Home kicks and chong and home falls down. Đỏ đá và cả hai cùng ngã. Stand up. 1, 2, 3. Invalidate. No need to give Kamchong. Both players fall down. Okay. Cả hai đều ngã, không tính Gamsung. Home grabs and chong falls down. Home túm và xanh ngã. Đỏ túm và xanh ngã. Who? Home Kamchong for grabbing. Yes. Đỏ bị Gamsung vì đã nắm. Home and chong. Bị tai nạn, va chạm, tự nhiên bị va chạm và cả hai cùng ngã, chỉ là tai nạn thôi. Yes. Okay. Không có Gamsung. Home pushes with đỏ and chong falls xanh down. ngã. This is good one. With impact and you fall down. Okay. Yeah. Đấy, một người đẩy, một người ngã. Hello. Who gets the Kamchong? Ai sẽ bị Gamsung? Stand up. Chong. Kamchong. He gets the Kamchong. If he does with impact, it's okay. But he's kicking. Đấy. And then you push. You push. Yeah. He kick and then you push. Nếu mà chỉ đẩy nhanh và thả ra thì sẽ không bị Kamchong, và người ngã thì sẽ bị Kamchong. No, he kick first and then you push to impede. To impede. Hello. Home. Kamchong for pushing. Kamchong bởi vì đẩy. Okay. Okay. Đấy là cản trở khi đối phương tấn công. Ví dụ như khi đối phương chủ động đá thì mình lại đẩy đối phương để cản trở đối phương tấn công thì mình sẽ bị Gamsung. Kamchong, you still need to give Kamchong. Now down, counter of the 8, you still need to give Kamchong. Nếu như đỏ đá, xanh ngã và bị đếm đến 8 thì count 10. Gamsung. Finish, no need to give Kamchong. Nếu đếm đến 10 thì không bị Gamsung. Không cần Gamsung. Falls down after Khalyo and nếu fall như bị down. ngã sau Khalyo. Kamchong or no Kamchong? Có trừ hay không? Ngã sau Khalyo. No Kamchong. Không có Gamsung. Okay, can you tell? I don't mind they are taking the video, but don't put them on the social network. Yeah, please. Yeah, important.
Mọi người xin phép một chút là mọi người có thể không quay lại để đăng. Các thầy có thể quay camera thoải mái nhưng mà yêu cầu các thầy không được up lên mạng. Các thầy chú ý cho. I don't mind for you study, for your reference is okay, but don't put it on the Facebook or Instagram. Tức là quay video lại để mà học và để mà xem lại thì được, nhưng mà không được đưa lên mạng xã hội. Now, 3 seconds. Quy tắc 3 giây. After 3 seconds, you need to call fight. Đó, không phải là 5 giây nữa mà 3 giây thôi. Phải sau 3 giây đó thì phải trận đấu phải được tiếp tục. And then if a player step back when opponent is attacking, 1, 2, 3. Đó, nếu như mà một bên lùi khi mà bên kia step back, punch, step back, kick, that's okay. Without just moving back 3 times. Nếu như mà mình di chuyển 3 bước lùi mà không ra bất kỳ một đòn nào thì sẽ bị phạt. Avoiding by turning the back and move away. Nếu như mà mình né tránh bằng cách là quay lưng lại với đối phương và đi xa ra khỏi đối phương thì sẽ bị. Okay, let's watch. This is Tokyo Olympic Games. Đây là Olympic Tokyo. For avoiding. Cam rôm cho bên đỏ đấy đang chạy khỏi. Clearly is moving away. But after back kick, because of the impact, player move back few times. We don't need to give control. Ví dụ như nhưng mà nếu như trong trường hợp mà bị đá mà mình bị kiểu như là theo đà, mình bị lùi về sau thì sẽ không bị. Nhưng mà trong trường hợp thực hiện kỹ thuật đá quay sau đó theo cái đà mà bị lùi ra thì sẽ không bị trừ điểm. Intention must be clear. After back kick, he runs away. One in this case, kick and then just hits the back and then no problem. Nếu như mình là người thực hiện kỹ thuật đá mà mình sau khi đá mình bị lùi về sau một tí thì không bị làm sao cả. Đây là đang tránh né tránh thi đấu đấy, 1 bước 2 bước 3 bước đó, né. You can see rõ ràng he's winning and third round is running out the clock. Đấy, lúc mà đồng hồ đang đứng ngược rồi né. Avoiding. Đó, đây cũng là một trường hợp mà né đòn đánh. Đấy. Yep, same thing. Crouching. Đó. Nếu mà đang cúi thì cũng bị. Clearly. Ngửa về sau rõ ràng. Đang ngửa về sau và lùi về sau. Intention né tránh. is clear. Né tránh có cố tình. This is a monkey kick situation. Đây là trường hợp đá kiểu con khỉ. Đấy. Khi mà đang clinch thì lại nâng gối lên đá sang hai bên. Đó. Khi đang áp sát mà lại nâng chân lên như này, đấy. Quanh chân ra thế này. This is no impact. We don't want to see this kind of kick. Cái này chúng tôi không bao giờ muốn nhìn thấy kiểu kỹ thuật này. Jumping monkey kick. Thậm chí lại còn nhảy và đá kiểu khỉ nữa cơ. He jumps. Đấy, đây là nhảy này, nhảy lên và quanh chân như thế này. Yeah. Quá xấu đúng không?
Or even on the back of PSX, when there's a clinch, hoặc là khi mà đang tư thế ôm try to mà lại cố gắng là quàng chân lên đá vào sau gáy thì cũng không được. don't focus too much on the back of the head. Sometimes player can move and hit the side, still come jump. Okay? Đó. Và kể cả nếu như mà ôm mà đá vào cạnh đầu thì cũng bị phạt Gamzo. Okay, Không now phải mỗi gáy. we want player to control the Đó, flow chúng tôi of the muốn game. So when các vận động they viên clinch, kiểm soát. we simply fight. We don't declare kalyo right all the time. Kalyo every time they clinch, and they need to separate the matches, how the matches are running, with the new rules. Okay. Ví dụ về một trận đấu áp dụng luật mới. Không thể chúng ta hô fight và sau 3 giây hai vận động viên, một trong hai hoặc cả hai phải ra đòn, nếu không sẽ trừ điểm. They separate. Watch them. Họ tách nhau ra. Yeah. Tự phải tách nhau ra. Không cần trọng tài phải đến can nữa. Đó, hô phai là phải tách nhau ra ngay. Separate. This is with the new rules, so the players control the flow of the game. Now I'm going to show you the old style, the previous. Đây là rules. video về cái luật cũ để áp dụng. How many times the referee declare kalyo? Trọng tài Kalio bao nhiêu lần? Đó. And then only using front leg. Chỉ có đá trên trước. And then try to grab and do the monkey kick kalyo again. Ôm đá khỉ. Only front leg, like a foot fencing. Đá trước thôi. Kalyo again. Kalio, lại thêm Kalio nữa. Một lần nữa. That's why we brought this new concept. Đó là lý do tại sao chúng tôi đổi luật, áp dụng luật mới. With the combination of a round win and this, it creates với sự kết hợp của match. cái luật mới đánh 3 tháng 2 và các cái luật mới về kỹ thuật thì sẽ tốt hơn. Grabbing. Đó, đây là khi nắm. Áp dụng. Now, under the new rules, she kicked 3 times, right? So that's also comes up. Only Luật mới kick 2 times. đá 3 lần như vậy thì cũng bị cam zone. Grabbing from behind. Đây là đang ôm từ phía sau. 2 cam jump case. One for grabbing, another one for attacking after kalyo. Một lỗi là 2 cam zone, một lỗi là lỗi ôm và một lỗi là tấn công sau khi Kalio.
grabbing the leg. Đây là trường hợp mà Hooking the leg. nắm lấy chân đối phương, ôm chân đối phương. Because of hooking, other player fall down. We don't need to give kamchong for falling down. If you give kamchong for grabbing. Vì là vận động viên bị ngã xuống là trước đó bị vận động viên kia là túm lấy chân cho nên mới ngã, cho nên là sẽ không bị gam rung. For pushing, clearly. Rõ ràng Out of the đẩy, body. đúng không? Đó, đẩy ra khỏi giới hạn thì vận động viên cố tình đẩy bị gam rung. Leg or knee to block, impede opponent's attack. Nếu mà nâng chân hay là nâng gối lên để cản đòn tấn công của đối phương thì sẽ bị phạt. Kicking the opponent's leg to impede the opponent's kicking. Nếu mà đá vào chân đối phương khi mà đối phương đang chuẩn bị tấn công để ngăn chặn đòn tấn công của đối phương. Aim below the waist. Khi mà đá dưới thắt lưng cũng bị phạt. If cut kick and then you follow with punch or combination movement, no kamchong is necessary. Nếu như mà đá dưới nhưng mà sau đó mình có tung ra được đòn đánh hợp lệ thì sẽ không bị gam rung ngay sau đó. Pumping, you must kick. Đó, đây là mình đang hờ chân chưa đá hẳn thì sẽ bị gam rung. 1, 2. 1, 2 2, times. 3. Đó. Even now, one time you must extend your leg. Đó, đây là cú đá dưới thắt lưng. But doing like this is kamchong or no kamchong? Nếu như động tác này thì có bị gam rung không? Is a face Dậm chân motion. xuống Or doing like this, hoặc là xoay kamchong người or no kamchong? nhưng mà No kamchong. Okay? không đá, nhưng mà chỉ dậm chân xoay người nhưng mà chân không giơ cao, không gam rung. Kicking below the waist. Đá During exchange, you don't need to give kamchong. First kick directly on the leg. This is second one. Is kamchong. cú đá. Đấy, First đây one là is áo chân. okay. Second one. Cú đá đầu tiên thì không Clear. sao, nhưng mà cú đá thứ hai thì mới phạm luật. Bam. Đấy, đây là đá dưới hông. Đấy, không đá trúng vào giáp. Or sometimes it can be tricky because players Một số moving lúc khá là back, khó xác định. and I want to kick the hogu because players moving back, so I end up hitting there. So it's a boundary line. Có thể là Around một here. số trường hợp mà mình tung đòn đánh cao nhưng mà đối phương lại lùi lại khiến cho cái điểm tiếp xúc của đòn đánh nó lại thấp hơn. If it touch the hogu and then maybe half and half, you don't need to give kamchong. Đó, thì sẽ không bị gam rung. It must be Nếu clear. như mà thực sự là rõ ràng là ở dưới thắt lưng, nếu như vẫn ở phần thắt lưng này thì sẽ không bị. Nếu mà xuống dưới rõ ràng xuống má đùi như thế này thì sẽ bị gam rung. Player wants to do back kick, and then boom, kick the butt, so fall down. So kamchong for kicking below the waist. Nếu như mà một vận động viên đá xoay, sau đó là quay lưng lại và bị vận động viên kia đá vào phần mông đó, và ngã thì vận động viên kia sẽ bị gam rung. So we don't need to give kamchong for falling down for home. Thì cái người ngã sẽ không bị phạt gam rung. When player fall down because of penalty, then we give the penalty to other player, but we don't give kamchong for falling down or crossing the boundary line. Nếu như mà vận động viên mà bị ngã không cố tình Attack thì sẽ không bị. after kalyo. So timing. Khi mà tấn công sau Kalio, So center referee, timing is very important. cái việc Please. tính thời gian rất là quan trọng, phải đúng thời. And then here, if Ở đây. you're kicking already, when I Khi tôi chuẩn bị hô Kalio, tay chưa duỗi thẳng mà đã tấn công no problem. thì không sao. But Nhưng I declare kalyo and tôi then nói you kick. Kalio và Kalyo. đá. No, one more time.
Sau Khalil vẫn đá. This is attacking after Khalil. Or you try. Thì đây chính là tấn công sau lệnh Khalil. That's okay. No Nó không sao counter. khi diễn ra cùng lúc. Khalil. And then kick. This is Nhưng Khalil counter. xong và đá. Okay. Là phạm luật. Okay. I'll show you the video. Bây giờ tôi sẽ chiếu cho các bạn video. Yeah. So here Và is đây. straight. Tay thẳng. Center referee straight. Trọng tài trung tâm And đã then ra tay thẳng. the home player, Và sau đó the người right foot is here. ở ngay đây. Is on the floor. So review jury, that's how you determine attacking after Khalil. Và đó vẫn là tấn công sau Khalil. And then it took off after. So Và this sau đó is anh ta đá vào clear. đầu. Attack after Khalil. Tấn công sau Khalil. One more time. Một lần nữa. Okay? Được chưa ạ? Yes. If Nếu foot is already in the air, chân Khalil đã ở trên is không trung already in the air, it's not attacking after Khalil. thì không sao. Okay? Good. How many kamchong you Bao nhiêu can cam give? trong trường hợp này? One more time. Before we made these rules, Trước khi tôi có luật này, watch. Referee goes in to give kamchong for trọng tài trung tâm đã tiến đến grabbing. hô cam chung, A player doesn't care nhưng mà vận động viên không quan tâm because at that time bởi vì trong tình huống này we could not give two kamchongs. chúng ta So không thể player đưa ra hai knows lệnh cam I'll chung. receive a kamchong anyways, so I try to score. She doesn't care. But now, if she does that, she'll receive one kamchong for grabbing and another kamchong for attacking. Cô ta bị hai lỗi cam chung, một là cho nắm đối thủ, hai là tấn công sau lệnh Khalil, và đó là luật mới sẽ được áp dụng. So players are more careful. You can give second kamchong for attacking after Khalil or misconduct. Let's say I give kamchong to the player Tôi and đưa cam coach chung cho đối said, thủ "Come on, what are you doing? That's not a kamchong." và anh ta bắt đầu hô hoán. If coach, then you can point to the coach and then you can give another kamchong for misconduct. Mỗi lỗi thì sẽ bị phạt một lỗi cam chung. Or player grabbing. Hoặc là túm. Maybe where's your partner? Nhiều của bạn đâu rồi lúc You grab and then bạn sẽ nắm và ngã xuống kick again. và rồi lại đá. Bam! Khalil! This is two kamchong kicks. One Đây for là grabbing, hai lỗi cam chung. another one for misconduct. Chop! Kamchong! Chop! Kamchong! Misconduct. Because you're taking for an opponent, Hành vi It's sai misconduct. là sau khi or you grab, pull, and punch him in the face. anh ta cũng nắm tay đối thủ, Grab first, grabbing, and then tóm và đấm. Khalil! This is also very dangerous play. Grabbing and then Trường punching hợp the này rất nguy face hiểm khi đấm is thẳng. also misconduct. So you can give Chúng ta đã kamchong vi for phạm. grabbing, another kamchong for misconduct. Một lỗi vi phạm và một lỗi tóm. These two gentlemen is a champion. Hai Very người đàn good. ông này đang Very gần good cùng fighter. nhau. They were champion before. Có phải họ đã từng là người thắng cuộc không? Champion. Very good. Rất tốt đấy. Good player before. Bang! This kind of play we don't want to see. Chúng And tôi then không you muốn thấy hành vi coach. này. You sit down. And then he's your player. And I Đây là đối thủ của anh. Chop! Kamchong, you stand up. Dạ vâng, khi bị phạt năm chung thì bắt đầu hô hoán. For misconduct. If he's very serious, we can even give yellow card. Chúng ta có thể That phát is thẻ very đỏ cho serious. những người cố tình phản Thank đối, you. thẻ vàng cho những người cố tình đứng lên phản đối. Or fist, Sử dụng nắm đấm, wrist, or khuỷu elbow. tay, cùi trỏ. But sometimes Đôi khi I'm punching to the chest, but he goes chạm vào down ngực. and accidentally hit the face. Ví dụ nếu như mà một bên mà đấm nhưng mà bên kia lại
định đấm vào thân nhưng mà bên kia lại cúi xuống, cho nên là đầu hướng, cho nên là hướng đấm lại thành vào đầu. Kamcham is not necessary for Thì this không case. có kamchom. Đó, đúng là như vậy đấy. Đây là đấm ra vào mặt. Another kamcham for miscount. Because referee wait a little bit because the player maybe saw the player receiving kamcham and he doesn't want to get up. Thêm một lỗi kamchom nữa vì lỗi phản ứng. Because if he doesn't get up, he wins. Vì But tại vì là cố tình là không dậy. also, he cannot go to the next round. Even though he wins, he cannot go to the next round. Kể cả anh đã thắng thì nếu thì sẽ không được vào vòng tiếp theo. Cốc đầu, húc đầu không được phép. Falling opponent, attacking fallen opponent. Misconduct. Đây là các lỗi liên quan đến phản ứng. After referee declares Kalyo, Sau khi Kalyo, if player goes out or falling down, you don't need to give kamcham. nếu như vận động viên bị ngã sau khi Kalyo thì sẽ không bị kamchom. But when misconduct happen, like punching to the face Nếu như có hành vi không đúng, or attacking after ví dụ như Kalyo, là đấm sau, you can đấm still vào mặt give hoặc là tấn công sau Kalyo, after Kalyo. phạt. So, like I mentioned, center referee may give second kamcham for attacking after Kalyo and misconduct. Trọng tài thì luôn luôn có thể cho hai kamchom, một là với hành vi không đúng mực và hai là với hành vi tấn công sau đòn Kalyo. How many kamcham here? Ở đây trường hợp này có bao nhiêu kamchom? The red player crossed the boundary line and referee declares Kalyo and he Đỏ attacked. ra ngoài giới hạn, trọng tài Kalyo The first và xanh kamcham vẫn tiếp tục tấn công. for crossing boundary line and second kamcham for attacking after Kalyo. Đó, Yes, thì xanh correct. sẽ bị phạt thêm lần 2 vì đã tấn công sau Kalyo. Watch out and then come back in and kick. So second one as attacking after Kalyo. Yes. Đây là lỗi tấn công sau Kalyo. Golden points and decision of this Đây is là a luật bàn thắng vàng. old rules, so we don't have to Đây worry là about this luật one. cũ cho nên là chúng ta sẽ không áp dụng. Yeah, I think this is knocked down. Okay, we're gonna go over this. Đây là về phần hạ gục. Legal attack is delivered and contestant is staggering. Khi mà đối phương bị hạ gục sau một cú tấn công hợp pháp, Impact to the head, hoặc là nếu như mà bị the bleeding or injury to bị the một eyes. cú pha tấn công rất mạnh vào đầu, hoặc là bị chấn thương, chảy máu, Knocked down by the kick to the head. bị hạ gục sau khi bị đá vào đầu. So the referee shall stop the match, Trọng tài phải dừng trận đấu Kalyo Kalyo, and start counting. và bắt đầu đếm từ 1 đến 8. Tất cả đều dẫn là Kalyo. Đếm. Mở hết các ngón tay ra, tách ngón tay ra.
tốt. Một người nữa nào, một nữ trọng tài này. Không ngủ lưng. Không cần phải là đỏ trước hay là xanh trước, mà ai đến trước thì sẽ kiểm tra trước. Bắt đầu lại, quay ngược lại sang bên phía đối diện. Chỉ cần nhẹ nhàng thôi. Đừng cố gắng kéo dài thời gian, và sau khi khẩu lệnh bắt đầu trận đấu thì đánh luôn. Rồi nữa. Đầu tiên là phải nắm lại, sau đó mới mở lại. Nearly 14 seconds. Đây là đếm hơi bị chậm, 14 giây. Chỉ trong khoảng 9 giây rưỡi đến 10 giây rưỡi thôi là cùng. Tempo is very Đây là important. nhịp điệu đếm, phải đếm nhanh lên, rất quan trọng. Now, Bây giờ thời gian lại là 8 giây.
Too fast. Nhanh quá. So it's always good to practice Nên tập luyện. with your partner. See how many. Yes. With Nên good tập tempo. luyện và bấm giờ để xem là mình đếm được trong bao nhiêu giây. Now 8.2. Before 14 seconds. Now 8.2. So now 10 seconds. Okay. Okay. Whoa! Đúng 10 giây. 10.02. 10,02. Very good. Đúng Very 10 good. giây. Good job. Yes. So maybe one more volunteer, please. Thêm một người nữa nào.